Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình làm cá ôm dưa chua giòn giòn thơm thơm đặc trưng, ôm cùng với cá, vừa hợp lại vừa đánh được mùi cá tanh rất ngon các bạn. Nào cùng vào bếp làm ngay với mình nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Để món ăn thơm ngon hơn, mình dùng thêm 100g thịt ba rọi. Thịt này mình cắt thành miếng nhỏ, lát nữa mình sẽ cháy thịt để lấy mỡ ha. Dùng mỡ heo xào nấu sẽ thơm hơn rất nhiều. Hành tím mình dùng một củ cắt nhỏ ra, để đây lát nữa mình phi thơm ha. Để làm món cá chép ôm dưa, người ta thường sẽ sử dụng cá chép, nhưng hôm nay mình đi Costco mua được cá chẽm. Cá này bán rất nhiều, họ bán thành vỉ khoảng 6 con. Lựa một con lớn mình làm món này nha. Cá này đã được làm sạch ruột và cạo vảy. Mình đã đem rửa sạch với hỗn hợp muối, gừng và rượu để đánh bớt mùi tanh, và mình cắt bớt vây và đuôi. Mình chuẩn bị thêm vài nguyên liệu nữa ha. 2 quả cà chua thì mình cắt muối cao. Các món nấu cá thường không thể thiếu rau thì là, rất hợp và thơm. Mình cắt bớt cọng, chỉ lấy phần lá để nêm thôi nha. Hành lá mình cắt khúc. Còn đầu hành mình xé sợi để lát trang trí cho đẹp, ăn cho thơm hơn ha. Và đừng quên 300g dưa chua. Dưa này mình muối hồi Tết còn dư nè các bạn. Bạn nào chưa biết muối dưa, các bạn xem clip muối dưa chua mình gắn link dưới phần mô tả nha. Dưa chua của mình còn vừa ăn, không quá chua, mình chỉ vắt bớt nước thôi nha. Tùy vào độ chua của dưa mà các bạn có thể đem rửa lại hoặc là không ha. Nhưng nhớ là vắt cho ráo nước dưa nha các bạn. Bây giờ mình bắt tay vào nấu thôi. Đầu tiên mình cho thịt ba chỉ vào cháy trên lửa vừa. Cháy được một lúc thì thịt bắt đầu xém cạnh và ra mỡ rồi. Các bạn đừng có tắt bếp, tiếp tục cháy thịt trên chảo cho thịt ra thêm mỡ nha. Khi thấy phần mỡ đã đủ thì mình lấy bớt khoảng nửa chỗ thịt để ra đĩa. Sau đó thì mình cho ngay hành tím cắt lát vào để phi thơm nha. Phi đến khi hành tím dậy mùi thơm thì mình cho dưa vào xào, đảo đều khoảng 3 phút. Sau đó cho vào đây 2 chén nước và nửa chén nước dưa. Tùy vào độ chua mà các bạn gia giảm nước dưa cho phù hợp, và cũng tùy theo khẩu vị nữa nha các bạn. Mình cho nước dưa vào món cá ôm giúp đánh bay mùi tanh của cá và tăng thêm hương vị cho món ăn nữa nha. Mình nêm vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm, 2 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê nước mắm và 2 muỗng canh giấm nếu bạn thích chua nhiều ha. Mình không nêm muối cũng như hạt nêm quá nhiều vì trong dưa chua có độ mặn rồi các bạn. Nhớ nếm trước khi nêm để điều chỉnh ha. Đun cho phần nước sôi lăn tăn rồi mình cho cá vào ha.
gạt bớt phần dưa sang hai bên, rồi các bạn cho cá vào chính giữa để phần nước ngập nửa mình cá. Đậy nắp lại và mình rim trong lửa nhỏ khoảng từ 20 đến 30 phút để cá thấm đều gia vị. Ở đây thì mình không chiên cá qua mà mình cho trực tiếp vào luôn á. Các bạn đừng lo cá bị tanh vì vị chua của dưa đánh bay mùi tanh rất là hiệu quả luôn. Và mình cho trực tiếp cá giúp cá thấm gia vị, nước canh cũng ngọt hơn. Mình đậy kín nắp giúp cá chín phần thịt cá bên trên ha. Các bạn canh được nửa thời gian rồi mình lật cá qua mặt còn lại để nấu nha. Được 20 phút rồi thì mình mở nắp. Và các bạn nhớ nêm lại cho vừa khẩu vị của mỗi gia đình mình ha. Đậy nắp lại và rim thêm 10 phút nữa, sao cho nước sệt và còn lại cỡ này là được rồi nha. Tiếp theo mình bỏ cà chua vào và đậy rim thêm khoảng 3 phút nữa để cà chua vừa chín tới thôi, không quá mềm nát nha các bạn. Cuối cùng thì mình cho thêm hành lá sắc sợi cùng thì là lên trên ha. Bây giờ mình dọn ra đĩa và mời cả nhà cùng thưởng thức thôi. Món này mình bày lên đĩa inox ăn trên bếp nóng trong thời tiết se lạnh thì tuyệt luôn đó các bạn. Thịt cá mềm nhưng dẻ chứ không bị bở hay là bể nát khi nấu. Cá thơm mềm, không tanh mà còn hòa quyện cùng với mùi thơm của dưa chua thấm vị nữa. Ăn không cuốn bánh tráng hoặc là ăn với cơm đều ngon nha các bạn. Ăn thịt cá kèm thêm một ít dưa chua, thấm nước chua cùng gia vị, phải nói là hết sảy luôn. Chúc các bạn thành công với món cá ôm dưa chua nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.